lì con đã đun nâng của chúa tu kiết ta tu kiết ta cho phụ tổ ca của châu pha lo và bó sẽ chia bao sẽ thua là đê của thầy tê ô lù nâng nhau bạn đi là dây rồi sẽ hơi kia của nhà mô lại mọi người chúa là của chị ta từ trên ta mơ là của trên nhỏ chúa cha chúa cha của phụ con lo bay mù nhon hong can du se nhom me can yo Canada con du ca không lấy mô nê của nhon rồi sẽ hơi kia của nhà mô lại mọi người chúa là của chị cha trên ta mơ là của chị nhỏ chúa cha của phụ con lo nhớ rằng rồi trong này chỉ có tên cha trong họ tới cho chùa nhớ rồi tập bát tập chế là do nhớ rồi tập hậu lư là do tiền lúc chơi nhiều nó có ta tỏ trả chế tôi một hậu lư là do nhớ từ là cái liệt đồng xuyên luôn là do inu chặt chạm tu rồi bây trong không sợ đời cho nhau luôn trong Minneapolis thì nhớ rồi luôn trong họ nói là sao tung chùa WIXK ichi chùa sồn thì luôn trong Minneapolis có program của cũ luôn trong Minneapolis long để cái phong dư để sao tung chùa WIXK theo bác sĩ thế này tiếng là sao tung chùa đó luôn trong Minneapolis cũ luôn về hoa Michael ya sự chùa lúc đi bây giờ từ ở trong từ của tôi số với chùa nó tôi thả thì muốn lưu chặt tại họ luôn trong Minneapolis là tôi bây giờ làm mấy cái sinh nhật gì cái tên cha của nhau trong luôn trong Minneapolis giờ thì có tao đặc biệt nhau số với chùa nó lòng lưu sĩ thả là chị thọ của thọ thời giờ đó có là đặc biệt chùa nó sĩ thả cho thì luôn trong Minneapolis cho lưu chặt tại đó nhật gì cái tên cha nó chứa cho cái bát chùa đó cái tên cha nhật gì sau đó giờ mua rồi cha lúc nào bây giờ sĩ thả cho Amir Malik ni giờ ít tôi cũng yêu họ lựa nó của Kenya luôn trong Minneapolis nhớ họ lúc xuống cản lúc chào họ lựa của Civil Rights Department cú lúc chào họ lựa của Neighborhood and Community Relations Department cú giờ tôi sẽ chế tânron tại bây giờ mong lo giờ là khám nghiệm theo cái nhớ là họ cú lúc chào họ lựa là giờ lúc department cho họ luôn trong Minneapolis rồi này chào nhiều gì trước đây cho là tại xuân dia là trong là giàu thia khi này là sao tăng chùa mà nó biết sĩ thản muốn nó biết sĩ thản cho thì minimum wage là giờ thì khó cho trái chỉ kia theo tăng chế ấy cao của ít họ lử tụ chữ của họ lử là giờ thì tụ năng địa cao họ lử đó họ tí sắp lại như thế có do tụ lệ từ là giờ thể nhiệt chia bảo lý giả thì họ tí sắp lại sự chỉ buôn cần như thế chắc đi phần nào giờ lên là Amir Malik nhớ rồi tao lớn trong Minneapolis lúc chơi qua họ lử civil rights tổng số số với chỗ nó sĩ thản nó cụ thêm tụ mua neo mi ya yêu bắt chạy lử được bây giờ này ni giàu neo gì nên là số với chỗ nó bây sĩ thản cú lúc bây vụ của Michael ya sinh ya cũng tụ sao tông để đuổi trâu i o b o xa o gì bây xuân trâu i o b o xa o gì bây xuân do có một cái thực sinh nó chỉ nhớ tao luôn trong Minneapolis nhiều xia sao tao kịp ba chỉ bao nhiêu một cái ba có từ là do chỉ bao lúa ăn kịp Lumika, cái sao tới thứ ba là chỉ hút đồ cũ chỉ hại cho cái nó cá hậu hú cái là lúa cái tu trang sử ít bộ trái nhau luôn trong Minneapolis cho cái nó hậu mù lò ít được bê sừng hút đồ cũ chỉ bao lúa cũ một con thò một trâu cũจะพึ่งยี่เป๊ะว่าเขาหรือโอเคnhau luôn trong Minneapolisก็เทียบป้าตัวก็ถ้าตาเลยจะถ้าเทียบ Mr. Amir Malik นี่ย้อนnhauเราเขารู้สมการรู้จักว่าเขาหรือ civil right nhau luôn trong Minneapolis你也一顿到阿比都ที่จะว่าเขาหรือยั路ชาวว่าเขาหรือเนาะว่าเราไม่ซื้อจะเกี่ว่าเขาหรือรู้จะเทในเราอยากจะชื่อวันเดียเนี่ยว่าเขาหรือเทที่จะใจเทียมรู้สิฮะว่าเรา
pu đó số lần số tụ họ lún trong Minneapolis và thảo lúc xưa có mua món măng canh là có một tú một kỳ bên này tú xưa từ mua món măng canh ấy có họ là sọ tụ là để có thể là lúc sau họ lún trình yếu chủ tàu thì có vì cái cho trả hành mà giờ lên đây thì cũng thọ chạy to tụ mua Naomi thì Malik cho số hóa cho nó nhớ rằng Naomi trong xưa để có ở một cái tổ số giàu và biết cái ba tàu lún trong Minneapolis sao tàu cái ba tàu từ là cái tua Welcome to Amir Malik. Good colleagues of mine with the Civil Rights Department at the Minneapolis, the city of Minneapolis. Welcome on air to Hmong Radio. Starting with you, Naomi, please introduce yourself to our listener on air. Rồi share thia ở sau của Michael ở có họ là một chơi của tôi là một cộng thân này thia của trong share hiện của Ashley tôi là một cộng này trong lúc share ở thia trong lúc nào thia trong share sắp lời ạ của giờ thay tôi là tôi chỉ cho nó là thọ này cho trong họ trả lúc gì của của thia. Hello, my name is Naomi Yang. I'm an Hmong interpreter. I am happy to be here and I am proud to be here. Thank you so much for having me. Go ahead. What's your sister Naomi? Amir, please introduce yourself to our listener, and Naomi will interpret for you. Okay, thank you for having me back again, Michael. I'm an attorney. I work for the city of Minneapolis's Labor Standards Enforcement Division. Our job is to make sure that Minneapolis labor laws are enforced. So that to make sure that the workers get the rights that they're entitled to under the law. And we work with employers and workers to make sure there's compliance. Polina thiếu ở chỗ Michael các tôi chơi của các tôi nó cơ công đùa thia nhỏ trong xe cái gầu lệ thia từ nó cũng biết hoa miệt thì cứ vô tới cái lý cho sẽ chỉ những lúc trong Minneapolis thia nhỏ từ nó cũng lúc hô lửa cho cứ vô chỉ tao là mua thóc cá thóc lư thia chưa là giờ thia sang rồi sủa thế là trái trái ôi giờ là mấy bé sinh ôi hô lửa nhớ đâu họ luôn trong nò lửa cô mua trái trái ôi thia có thứ tống trả lý luôn còn mày trái trái ôi là mua chê thia rồi đâu giờ thia trái trái ôi trái cái không là giờ trái cái ôi trái hay chân là trái cái thể nhia hay chân là giờ là mấy bé sinh lô là giờ giờ nên ôi hô lửa là giờ tiền cho giờ tuổi xa ôi điện nên tôi hô lửa cho là cái là ôi thôi giờ trái cái trái trái. Naomi here, thank you to Amir. Bây giờ chỉ thảo lên nó số vật của yon nu lo lu an kỹ vấn đề chỉ cũng mà hai sai của mong chỉ Amir mà tế chỉ tập an được chỉ cũng mua Naomi mà lý sai của mong cái số vật của nó. This is how the show will run. I will ask Amir you in English and then I will translate that into Hmong and then you respond fully and then Naomi will translate. Ở trong cái này chỉ có tiếng Anh nhé số vật của chỉ hay tu tất cả trả chế là do để tu nhớ tập vào tập chế nhưng mà必须達成真係做學體或做家有主體一種內容我考慮你體地出來一嚟嘅。Amir, first question for you: How much is the current minimum wage in Minneapolis? 係做倫中 Minneapolis，因為倫中 Minneapolis，但是呢做家我有個一種內容我考慮嘅，主要係有主體呢體地出來嘅體冇嚟嘅。So currently, for the next 2 weeks, the minimum wage is $14.25 if you work for a franchise like Subway or Kung Fu Tea or Burger King. And it's also $14.25 if the company has more than 100 employees. If you're not one of those two categories, then the current minimum wage is $12.50. But that all changes in 2 weeks. Polina thì tại đây nó là chị, tại vì nó kia nhớ rong trong Minneapolis nó là chị có đó là thiên negotiation. Vì thế thì có ô họ lựa đó lúc tuổi xa bữa hôm bề ô Subway lô, Kung Fu Tea lô, là giờ thì Burger King lô, thì giờ rồi nó là chị, thì chỗ này muốn lên ô họ lựa challenge là ít bộ lên cho sáu, chỉ challenge đó là chị là
thật gì giờ thì chúa giờ nếu mua cho nên họ lấy ít bộ lên cho sáu lỡ này chị tung cái tới giờ có bao rồi thiên này có chỉ sinh thì chỉ giờ thì chỉ cha lên đỡ nơi chị cho nên đỡ tàu giờ có là thiên chỉ cho sinh ít sớm mong nó nào thì chỉ xóa ya hay chứ nó khó nó nhiều lòng bảo thì tận đây nó Amir, who does the Minneapolis minimum wage ordinance cover? Hay cho lúc trong Minneapolis và cho chạy thì thể kỹ chấp lời nó đó, nếu là một chỗ chuột đâu cho nên trong cái thế cho nên tư nè, thọ các bắt thảm gì. I get this question every week, so it means that we have to still keep getting the information out there. A few things I want to mention. What matters is not where the company is. Those things don't matter. All that matters is where's the work being done, whether it's in your home or in the office building. If it's inside the city limits of Minneapolis, our labor ordinances apply. So any work done here. Number two, it applies to everybody working as an employee. I keep getting emails, oh, this person's a teenager, or this person is new to the job. None of that matters. If you're 14 years old or you're 94 years old, the law applies to any work done by employees in the city of Minneapolis. Oli nó thì cái là luôn nó nói cứ giờ ý là luôn là khoai nông cũng sẽ xóa anh thì li thì nhỏ hay cho nó khó nói chị cái là luôn nó này chị nữ chị hơi khó chính chính hay tiền lúc tuổi xa cái ô hơn lần tới lúc bé hồ lý trà thì chị khó chính chính cha chị giờ thì lúc khó hơn lần tới nữa bây giờ nhớ rồi họ luôn trong Minneapolis giờ giờ thì ô hơn lần nhớ họ chơi nhớ họ không cả chúa giờ này nhớ nó yên gì nhớ luôn trong Minneapolis này chị sao chạy nó ní chưa chuột rồi nó là cho nên ô hơn lần tới giờส่วนที่เขาที่อ้อนเด้อผู้ย่อหาเจียนึกผู้ย่อชัวชัวจ้ากูเทียแล้วย่อเตียจะนึ่งอัวอาชิเนียจะต้องมาอันโยโลแล้วย่อเตียกูตัวเมียมั่วกับเราชงโลแล้วย่อเตียตัวนึงเราตัวเขาหรือเชียโลชัวย่อตัวนึงเราย่อตัวนึงอัวละโอกาสแล้วย่ออัวเขาหรือซื้อเลยเจ๊จ้าใจเนาะกูชัวชัวเราตัวนึงเราเทียจะที่นี่มั่วกับเราชงโลจะที่นี่มั่วช่วยจบเราชงโลเราใจใจเนาะนึกย่อจัวชัวจะทั่วเล่งชัวตัวว่าจะย่อนึกว่าเขาหรือย่อล้นรงเนาะซิ I just want to give one exception because I forgot I've been getting this question. The one exception is if you work for another governmental entity, like I get this question from students at the University of Minnesota. So if you work for like the federal government or state government or like Minneapolis public schools directly for a governmental entity, then we don't have jurisdiction over you. ส่วนที่เที่ยมวยเราลู่จะมวยจัวชัวเที่ยอยากให้จะน่ะใจเนาะไรเดียใจเนาะให้จะน่ะขอว่าไปยมัวใจเราโมไรเดียต้องการตัวลือจะน่ะขอเนาะนะเจจัวย่อเดียก็ว่าเขาลือจัวชวนก็เรามารัฐบาลเราแล้วจะจงฟื้นเราแล้วจะที่อยากรีเนาะเพียที่จะตุ้นใส่เกิดเนี่ยเราแต่อยู่แบบแล้วก็นุ่งเราลุ้นเนาะเที่ยหยอจะปีที่ไรที่ก็เขาหรือเขาเซ็งเราก็เขาหรือดอชีในMinneapolis เรารู้ตัวเจกันเตอร์เราแล้วย่อยที่ก็เขาหรือโดยที่ตัวหนอจื้อเราที่อยากlà lúa lấy cho tiêu họ lử rau lợn nãy giờ giờ con nó giờ biết chỉ mua sẽ giờ lại mua cháo phở lấy cho tiêu chuột chua sao là nó nãy giờ Amir, why did the city of Minneapolis need to create its own minimum wage? Vì lý do trong Minneapolis họ yêu chủ và chỉ còn những mua này ít giá chạy là một chữ cho thể năng của họ lử họ kỳ chấp lời chỉ bút thể kỳ chấp là do vì lý do trong Minneapolis họ yêu chủ những mua này ít giá chạy. No, it's a good question. There is a federal minimum wage. It's $7.25. So that's about $15,000 a year. And that never
went up, and the people of Minneapolis decided that they want, that all work deserves dignity. So, $15,000 a year is not going to get it done in Minneapolis. So they chose that to pass a law saying that that the minimum wage would be higher, so that we see how much things have gone up, gas and other products. So yeah, we just wanted something that would be more fair for everyone. Là luôn luôn có vậy là luôn luôn mùa rong hành lên với thì hay tia nhớ đâu họ tia luôn nó chữ lời sa chạy ôi cái tiếng tiếng ua vào thể nó yêu cha nó là thiết này của trí sinh ý sơ mong sư vậy người thì muốn lay nó này vậy ý tôi nên ua là ở cả người cho tao do của trí phá tao ý chồng sư nhỏ thì thôi à nữ cứ thì chuyện dây lý là do thì cho nha là thể là do lúc sơ mong là thể là ní chỉ sơn dây lý vậy nhớ luôn trong Minneapolis nó chân thành ua là ở cả nhớ là tao thì đi bỏ tao hay tia có chí phá đó là tao ý chồng nhớ luôn trong Minneapolis mà ý lại hay tia chỉ giàu thiên là nó chỉ lấy thì đi tao là mua chỉ cha thì mua sao chạy nó lỏng lấy cho thì có mua hay tia tung cái thể cho sắp lại nó lấy thiết tao giấy khi vì là đợi thiên mất bị xử là hay tia cho cái cho sạch cho đó là cú tao giấy là lấy cho nó cho cho trả lời phía dọ và khó nó có do khó như vì đến thiết tao mua ra chạy là tao mua chữ sĩ kia. Amir, why do we even need a minimum wage at all? Vì đặc biệt họ yêu chủ tao mua ít cho chạy là mua hay cho và có thể đi chấp lời nè hay cho ít thôi nên của họ lựa là vì đặc biệt họ yêu chủ mua cho chạy nè. Well, this is something that the voters in Minneapolis decided on, because they chose city council people specifically who were supportive of raising the minimum wage. And I think the people in Minneapolis see that, all these workers, these are their friends and neighbors, and they want people to be treated with dignity. I mean, you work, and if you work, that you should be able to at least have a minimum standard of living that comes from that work. And that wasn't happening when, we were hoping it would, come from the federal government or state government, but it wasn't happening. So Minneapolis had to act by itself. Ôi nó thì hay thế nào con nó chị nữ cứ tao là một chị trai với việc hay tia chấn thành chỉ là mấy bé sinh là tao muốn bám bà là muốn bám bà rồi thiết sai nó sai chữ cha nó chứ sinh như vậy tia chỉ là mấy bé sinh nhớ luôn trong Minneapolis nó là sao bám bà thiết là một chị cha cho chạy nó vì hay tia là tao muốn sai nó sai chữ chứ sinh như chấn thành ôi giờ là một phone pa là tia là một chị cha cũng mua sao chạy như nó nhớ luôn trong Minneapolis vì hay tia là cứ bỏ tao hay tia khó tia gây thể cho chấp là nó nhớ luôn trong Minneapolis thiết cho nên uống hồ lửa đỡ cô sát tao tia cả lúc sáng tao yêu thiết là gì vậy tia lúc tao mua ola cả lúc đấy tia lúc tao muaเสียเชื่อหรือมัวเล่ากันแล้วยังอ้วนห้อหรือเจ้าเรารู้ตัวท่านอะไรแล้วก็ปอตระเดียขณะยังเขาเชื่ออ้วนห้อหรือเจ้าเกี่ยชื่อเจ้าชงยังห้องรุ่งนอเทียหยอกจะขณะก็ยังเขาแล้วต้องการเทียโซยาลงเปล่าเลยเทียเอกยังกีเนาะว่าเลยเทจะจับเลยแล้วก็มั่วเทียเลยเทียตระมุจีจ้าที่วิหารเทียที่เกี่ยเทียเชื่อเจ้าเราเทียหนอจื้อโลแล้วยังเทียรัฐบาลเลยก็เรามั่วใจใจเนาะก็ชื่อสีเราจะละไม่เป็นสิ่งยังรุ่งเนาะกูเดียเลยชิมมัวซะใจเรามุนเราชื่อเทียจีน้องโจมันเนี่ยเปิดที่เรามูอะไรเตียนเตาเธอรอเรามูจีจ้าขนาดกับมัวเราจะเล่นไม่เป็นสิ่งเนี่ยน้องโจมันเนี่ยเปลี่ยน Amir, if my job pays me more than the minimum wage, why should I care about this minimum wage? Giờ thì cũng sẽ hỏi nó thì thấy cũng đâu chắc học minimum wage là họ tỷ chấp lần đó là nếu bây giờ cũng hay có xia xia họ là một参加họ cho chạy của bị thái có sự là tao thể trợ lý cho chạy. Well, research has shown that there are a lot of positive effects from workers being treated better. If you own a business and workers
are being paid more, there's more that they can spend at your business. So when we think about it, small businesses that are the engine of communities, someone has to buy their products. And so if their wages are reasonable, they're able to put more into the economy. That does help it. Also, just our normal care for our neighbors. I mean, they're people, and we don't want them to be, working full time and homeless. But there's been a lot of issues with just seeing the benefits of it. One example, I know a Minneapolis health inspector told me that 70% of the time when we get sick after eating at a restaurant, it's not because of the food, it's actually because of the workers being sick. And so when you don't have sick time, you just go ahead and work, and then everybody gets sick. So Minneapolis has been trying to bring more dignity to people's work so they can get paid, and if they're sick, they can stay home and not get everybody else sick. 我哩那天还真呢，我可能nói英语thì cho nên我lao cả, bây giờ thì我好练的只nhau là giờ tao tụng cái dạ我thì只nhau là lúc ra lúc ra thì我好练天, 我sai thì就ตัว差我没我了我lao cả là giờ thì là 我好练然后lúcตัว差没就係thìจะตัว差没เนาะไอ้จะละไม่เป็นสิ่ง我了冇kia là thì 我lao lụa nhá nó hậuเลยthì cho nên 我好练nhá nó hậuเลยthì tôi giờ không nhớ nó hậu lúc tuổi thay mày nó do thì lời của tao thầy tụng kỳ của chuyện nhau thì là chị cũng muốn tụng năng gì của thì lời thì cho nên của lao cải nhớ hậu lúc không lúc tuổi thayแต่ละกูเลยtao chỉ là chỉ nhớ nhớ nó hậu thì vừa không nói thìกูเราmột bao rồi chỉ là mấy bé sinh nhau ít bao nhiêu là lúc rơi lúc ròn đời thì vậy chị thầu trong này nó là muốn xả tiền chỉ là mấy bé sinh ở những việc thì giờ thì là tao thầy tụng kỳ của chuyện nhau thì nhớ lúc trong đó là chị cô thì cho nhà rồi là tiền mua chị thay những thì cho nhà rồi một tàu rong nhở mua xã thì cho ít thôi nên我好了 full time gì sao một tàu ít nữa nó chỉ xã cái nữa là một 我好了 gì sao một tàu ít nữa nó cho tàu cơ nữa chỉ mua vào một chuyện nhau ấy nhở ít không mua bì chữ hay chỉ là một hai những việc thì mấy thứ chú sinh của đi từ một cua chọn cho rồi xua sẽ cái nó khá hồ hú nó được của từ một bỏ từ lại thì khó nó những việc thì có mua benefit lại cho thì mua trái trái và thì do ít nên từ của họ lừa này nhở anh này tao trái ra chi này nhở bây giờ rồi nó được của từ một sống sạch từ lại thì lại thì travel bỏ từ lại thì xa cho phình buồn từ chân nên của mua mó từ khác là muốn nó rau nó mỏ tại luôn lán từ nhưng chỉ do vì thì cho rau mỏ là tao non từ việc chi mà những vì hay thì xa chậu phình buồn từ cứ những vì hay thì cho nên của họ lựa nhớ họ luôn lán của rau mỏ từ nếu mua mó thì chỉ mua nó sợ là một sò là giờ thì giờ nhớ tao vào tao chế những vì đến tao mua lao cả chế nếu kỳ là thì kỳ mò là như thì mua mò như vậy là thì tụi nên quá khó lượng đời luôn lan đời nửa mua mò vậy chỉ vì lý nó chỉ đi ở tờ cho nên sự tụ ở tụi nó mò tụi luôn lan đời tàu mua mò chỉ do vì thì chỉ rất mò nửa ở đó nên mua mò thì chỉ vì thì lần đời cái chỉ kỳ lần đời tiến hành chỉ mua lúc xưa cha nhau là một so vị nửa mua mò vậy thì nó có do khó chuyên sinh bắt được tiến hành của lão cả còn nửa tàu chỉ nhớ cho nửa lúc xưa thì cha nhau nửa tụ ít cho họ lượng nhau luôn trong mình là vì nào. Amir, what does the minimum wage have to do with wage theft? We talked about how important it is, but help us understand what does it have to do with wage theft? Hãy cho chắc chắn là một chủ phụ có thể đầu cho chắc chắn là nếu họ mua ở chỉ cho chuột một cho họ thì luôn dù mua cho nhiều dù lý thì luôn muốn nhiều là vậy họ nên họ mua rong cho họ có thật đấy. Well, minimum wage is just one way of wage theft occurring. So wage theft is whenever workers do not get the money that they're entitled to. So if you're not being paid the minimum wage, that's one form of wage theft. If you're not being paid overtime, that's a form of wage theft. If, as unfortunately happens many times, you're told to work
before you punch in or after you punch out. Oh, just clean up or just do some things there, just help out. That's also wage theft. When you're out sick and you're supposed to get paid for that, that's also wage theft. So minimum wage is just one component of it, but estimates are that total wage theft in America is much more than other theft combined, like all automobile theft and these things. So wage theft is a big problem, and the not paying the minimum wage is a significant part of that problem. 我哩呢，听我彼此还点，伊就能得我呢库我好了，我知道睇东西，我出入了呢，也古要了，到了末点是拢白点到年了，我点年要有力的是了，去睇多了有呀。là yung shi yu wa holu overtime challenge da ba jo samo yan ti da e la chi thei nye to yu la ku mo na to thử to thai tia la nye na yu tu la ya ti chi tao la thei chi tự cho yu tia ya là mua tia mua bị rồi tia có ô hô lửa đây có là mua tiền đầu tư thì càng cả mua hô lửa là ya là nãy tia khó nó quý hơi khó thiệt là chia tia có thứ là tia tờ hô lửa ấy thân tàu khó ta là ấy có tờ hô lửa tới ba mua nó là chuyện gì có là mua là ô cả là tia mua hô lửa gì thiệt thì có thứ chỉ có thân tàu tờ có sớm mong là tia có dòng một chuyện lại nè thì chỉ là có ô hô lửa thiệt tới nó là quý giờ tới giờ cái bị sự hai tia là chỉ thấy có gần cái yêu có họ lựa trâu lỡ mua song sản là hai tia chọn cái ua cho la lụa là do cho lú họ lựa là chỉ thấy nhẹ rồi cho là mấy bé sự là cho nên ua họ lựa họ lú company là do tuổi tháng để chị nên đau cha liền đầu mua sản hai tia cho nên ua tung nên đau cha liền đầu cái trong cái đầu tia在cái ua năng nhẹ chế lo là một trò bây giờ rồi nó chỉ tung cái nó mà do mua sẵn sàng mà tụi nó mới là share cha này ya chứ sinh cha thì ít con là một chuột cho họ là tôi sang chuột nó chỉ do họ thì là chỉ thể nhẹ dạng cái chơi cái cơn cầu nó là lấy chỉ thể tung cái đó tôi là cho nên họ lựa thiên này nè. Amir, thank you for all of that information. So how is this minimum wage law enforced? Hãy cho chắc chắn này your true food từ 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 your true food thì you muốn chắc chắn cho là một của thì your giàu thì có sau đó your chủ what trở lại chắc chắn nào. The number one way it's enforced is with help from the community. And, you know, I'm hoping that the listeners will help us out. I had a significant settlement just a few weeks ago because someone called on behalf of their friend. They're like, hey, my friend works here and I know they're not being paid the proper minimum wage. And that triggered an investigation, and they got more than the money that was owed to them because there are penalties that get involved, and those also go to the workers. But the most important thing is the community has to reach out to us, whether it's on your behalf or a family member or a friend. Call 311. We have Hmong speakers. You can keep your name confidential. Nobody will know that you filed the complaint. But that's the most important thing is, you know, when you know there's a violation, you have to report it. And once a complaint comes in, then we audit the entire business. So we don't say, oh, you know, Jay is saying that he did not get his money. And then they're like, okay, let's fire Jay. So no, we say there's been a complaint. Show us the records for all the workers at your business. Because we know if you're cheating one person, you're probably cheating other people. So that's how we do it. We do an audit where they give the records for everybody. So that's not even known who is complaining or who has a problem. But
that's the way it's enforced, is people have to reach out and help us, so at least we know where to go. Even if there's an area, I do site visits. I go in person into businesses and I talk to workers, but we need help from the community on where to go. Olina thia, chi sinh cha yo thia, bisa tao ke kong te thia, mo cha ke yo thia pa la le ja la me pe sinh chua ling chua tu thia ya. Mo bi chi le thia, yo kha chin de no no, pe yo kwa ka I trong thia, hay cho nó khó nó gì, ý việc thì ý tụ phong yêu nó hụt tua chính tụ nó bé thia, chỉ ý việc thì tụ phong yêu nó nữ tụ là mù, hụt tua bé hay thia, cú tụ phong yêu là chỉ thể tụng kỹ và chắc chập là tụ đầu nữ thia. Vì hai thia này tụi mù cha nó sẽ tung thia tràn dầu hụt tua khi nó cho bé, giờ con nó bé tụi mù son rồi sủa thế thao cá tụi lư cho nó con nó. Ý việc thì cho nhia nữa, cho thằng khơi nếu có tao cho nhia và chỉ nhau này ở chỗ tao trở đi cho chạy và là tao một chỉ cha nó thia là một chữ là thia, nếu có tao ý cho nhia cha lên là nữa là thia việc thì thầu với đối tượng cha là tao ở đây cái sợ chạy lên nó rồi cho nên qua khô lư là chỉ là cũng muốn tìm lùa lô thì là rồi nó thia.ส่วนที่เทียที่เราหมดหาจะเทียย่อเทียในชีหัวตัวหรือย่อเทียในชีเคลียร์เป้ที่เป็นชีปากกาอยู่เราหมดเชียกี่ป้าหรือย่อเทียไปป้าตัวในลิยาเทียใจที่ก็ถูกพงยื้อก็เจนนั่งแล้วย่อเล็กตื่นเราหลอดเศร้าเชดเดหัวตัวเราเป็นแต่จะต้องเป้อีในหัวตัวเป็นหัวตัวมงย่อเราเถอะย่อเต้ในจ้าสุดตรงเทียนย่อเต้ตัวในย่อเรานุ่งชีตอนนั้นเทียในจิตายกเขียเตียนี่ลงไปหุริจาแล้วยันนี่รู้สึกหุริจาวิหารเตียนี่วิหารจิตตระมูตึงต้องต่อใช้หารเตียเจ้าหน้าตาเตียเล่นที่หัวตัวแล้วยังวิลินเดอแล้วยันเตียนี่ตระมูเขียแล้วยันเตียตระมูเขียสนาจะได้มีตัวชิชินาเลยจิตตอนนี้เทียเป็นจิตตระมูตระมูจิ้งตรงตรงเล่นที่หารเตียโอ้nhớ là từ lúc tuổi xa nó dễ nếu chỉ tao nó khỏi nhia thì dân này từ bây giờ muốn dễ lỡ lý cho tiếng muốn cho tao khó lử bây giờ rồi nó bị chỉ xử lý nó nữa mà thì khi nó coi tiền cho nên ua khó lử nhớ là từ lúc tuổi xa tư chứ thì từ biết tao xài chắc tao từ là tao phong nó lỡ bây giờ là một thao cá tao lừa tiền lúc tuổi xa nó khu lý trả bây giờ là một thao cá tao lừa cho nó còn nó mỗi giờ tao từ là ua cá tao là một tiếng chê cho nên ua họ lử nhá là có lúc tuổi xa này gia đình tư về khu lý trả về sập bao xua lên xua từ ua họ lử họ có lúc tuổi xa nó giờ cho xua lên xua từ giờ thì cái khi là ý tư lỡ thế rồi cái khi là trong lên tàu từ ua họ lử nhá là họ có lúc tuổi xa nào là kia chị cú mà cú hơi nhẹ muốn nhớ đó tờ lúc tuổi xa tờ là một qua lúc tuổi xa tờ thiên là nhỏ ấy cú sam là muốn cho nên uống họ lúc tuổi xa nữa sang là sĩ thả thì sẽ là uống lao cả nhớ đó tuổi xa là rồi trả thiên ấy biết tất cả nên sẽ cái cần tệ biết tất cả nên sẽ cái ba thiên ấy biết thì bạc ca yêu uống trả có trò tận đây nọ thiên là nhỏ. Amir, the city, it's my understanding the city also has a sick leave law, and that, you know, it covers times, it covers time when people may need to get their COVID-19 vaccines. Can you tell us about that? Trong Minneapolis, bên một ít trái hay cho sick leave là để thầu công mong cái nghề có họ và một sọ nữa nè, nữ cô hay cho họ thì nhớ lý có một cha công chua vaccine của chua đâu COVID của chua này có một cha công chua là sự là thể thiên nào, tôi đã có là thể yêu đó lúc sử dụng cha công chua này để tôi có thả thiệt bên gì sẽ có nó do lý giải tiền. Yes, if where you work in Minneapolis has at least 6 employees, you are entitled to paid sick and safe time, up to a maximum of 48 hours per year. So the way sick and safe time works, we can just talk about it regarding the COVID vaccine. So let's say you have to make an appointment for your child or your grandmother, somebody who's living in your home. So you make an appointment for the COVID vaccine. That time that you went to get the vaccine,
you can use your sick and safe time for that and be paid. After they get the vaccine, let's say for some reason they feel sick after it. So the next day your grandmother is sick after you took her and there's nobody to take care of her. You can also use your sick and safe time to take care of your grandmother that day or 2 days until, whatever's needed until she's better. You can use your sick time to take care of your grandmother or your child if they've had any effects from the COVID vaccine, or if they need to go and get the vaccine. So this applies to, of course, the employee, but also to anybody in their family that they need to take care of. 我里那天还在那我路时候上的，如果天 sick 天 safe time 呀，因为那天那些有些个我好了的，因为那ตัว差的我摸那我好了，像你的我招领招少了那些，了一个知道天路时候的个我上 sick 天 safe time 呢。ý dùng từ mà chỉ bố cha còn tàu chấp lời gì chỉ bố cha lên đập đó cho gì sẽ mong đợi cho con là một sò thiên và ta có một thả cho nó cũng chua COVID vaccine nữa và một sát chua nó giờ thì có từng nói mày cho là một có từng mình nhỏ một sát chua lo là giờ thì nhẹ po lo giờ thì nhẹ tay lo một sát chua lo thì ở đây nó này à chú ý cho nên nó cho con nhỏ họ có lưu vào lưu chế xứ là chỉ giờ thì là một sát chua COVID nó lỡ là chị là giờ thì lúc sau cho có một sát công chua nó thì cái sĩ tao có lúc sau sick thì safe time nó là một cho là một sát chua thì tao có sát tao công chua nó ta là giờ thì tụi mình là chỉ học công chua lo là giờ thì nếu mà lo mà bị gì thì này tay lo là giờ này po lo mà nhớ học lúc trên đó là này tất cả này sát chua đó là nó có sĩ tao lúc sau nó cho là một thì short here là một tu tuấn hình mó nó liên đời nún đời lâu là giờ thì nún đời tất cả trong qua tuấn hình nó rong gió nên nói dòng giờ thì giờ các tuấn này tài lâu là giờ tuấn hình cho cái nhóm họ lúc trên này là giờ thì các team thứ mình nhiều nó có sĩ taoจะ share nó sick safe time nó và là thể nghiệm cho cái là một nhóm short ba tu tuấn hình nó thì rồi giờ cái giờ tuấn hình và họ lựa thì giờ chẳng có chuyện nên muốn cho cái nhóm cũng là cùng chế sự. I just wanted to say one thing that we were just giving an example with the COVID vaccine, but if you're sick for any reason, you can use your sick and safe time. Or your family members are sick for any reason, you could use it to take care of them. Bà ta nó cũng sẽ hay con gì thế ya con nó mới ấy không mất bị sự cho nó ở công chỗ COVID nó xử lý gì COVID có chuyện nó xử lý mà cứ chỉ tao có lúc sau nó thì lần trái lúc sau tối giờ thì mong kinh lộ là giờ cho nên nhớ họ có lúc vào lúc chuyện là mong kinh lộ là chỉ cái chỉ tao có cái sau nó thâu bài đi này ya. Amir, I'm trying to, the information that you provide is so critical to our community. So what should an employee do if they do not have sick leave or don't know whether their employee will let them use it? If they don't know whether or not their employer would let them use it, and they don't know if they have sick time, what should they do? Do thì cho nên của họ lười nhớ rồi lu là luồng đó nè, nếu chỉ bao hay tiền nếu tụi chỉ cho lu là luồng đó bỏ mua sick time bút đó nếu là giờ thì xí họ đó nếu mua sáu lúc xíu nếu mua món đó, thì nếu yêu cái này thì đi bao tàu thọ có thảm chỉ là kia là Michael, thank you for that. I think the most important thing we tell people now is you have to look at your paycheck, because it's now the law in Minneapolis that your paycheck has to show you how many sick and safe time hours you have available. Your paycheck needs to show you how much money you're making. Even when you're first hired now, they have to give you what's called a pre-hire notice that shows you how much money you're making, what are your benefits. So I always tell people first, you have to get a hold of your paycheck, because we're going to ask to see it anyway, so we can know what's happening.
when you get your paycheck and you see that there's something wrong, sick and safe time, wage theft, something like this, if it cannot be resolved with your employer, the easiest thing is to call 311, whether you're filing a complaint or if you have a question. Just so the listeners know, whenever you call 311 and they take your information down, all of the questions come directly to me. So you're going to hear from me if you have any questions about sick and safe time. If you want to file a complaint with 311, then it automatically is put into our spreadsheet, and then our intake person, her name is Ashley, she'll call you. We'll have interpreters. But the main thing is, number one, look at your paycheck and make sure you have a copy of it. And number two, call 311 if you have questions or if you want to file a complaint. Olina thia ocho Michael yini thia có giờ sai cái này tư chế à nhớ rong rong trong này để cho chạy đó nhớ rong trong mình làm được nó nhớ rồi cái này tư chế là nếu khi cái này thia có lúc sợ son được sick nó sick time nó mua lịch trả nếu khi cái thia sớm mua nó có tao nhiên lịch trả rồi thia có tao nhiên lịch trả lợ nó này à nếu khi tao hay thia tao thứ có tao là một tí cái cho họ lựa lấy thia là tao cho là tao cho họ lựa chia lợ nó là yêu chỉ tao muốn đến tao ôn tê cái bí u họ lựa đó khi đó có hay thia như cái bí họ lựa là cóจะ benefits เลยที่จะก็อย่าตอได้ชีเทียนี่เราจะเขาเหลือก็อ่อนเดินนะย่อจะคนเดินก็อยากเขียนตัวชื่อเส้นชามาก็อยู่จุดตัวใช้ก็ได้ตู้เชนได้ตู้เชนเดินนี่เขาจริงจริงแห่งเดียร์เนี่ยเขียนตัวเดียก็ตัวสมองนิจาเราหมดเดียก็จะสมองอุกชัวเราหมดชอนเดียย่อที่จะรู้ดีใจย่อยี่เราเดินเทียย่อที่ก็สงสัยเดียแล้วเทก็เนี่ยจีเจอเรียเดียขอเนี่ยว่ากีชอบเลยเดินนะย่อจีก็ครูตัวเราเป็นอะไรอย่างเดียเลยก็บอกตัวเราเดียก็จะเนี่ยนะจีซื้อหน่อยย่อเดินนั่นหรอsau sẽ đây thia cái hụt tao tuân hợp với thả thia dạng từ hụt bây ý nhớ khán trọng hay thì có trời ở hụt tao mua lớn hơn đấy chi là sau bông xe thia cho giả lớn hơn đỡ là giờ thì lớn hơn cái lông bền là chỉ để sai giá khá tôi đâu cũng sức anh ấy cho xe tàu thia giờ thì có ở hụt tôi mua thì giả là chi có chỉ cho xe hay có sao là mua thia cũ là có thì tính chơi đó tụi sao tung của cái hụt tôi là giờ bây ý hụt tôi thia cũ là tàu thiaก็เขาจะเช็ดเตาเทียย่อยอดเดียก็มั่วรัวเดียจีเจ้าเชียสาวหมูฟงเลยยอดเดียสาวหมูถ้าเจ้าเดียรู้ตัวท่านะว่าจริงยันจริงยังเจ้าก็เนาะก็เดียมั่วที่นาที่เราหมดติ้งเชี่ยเทียไปตื่นใส่ติ้งตั้งเตาแอชลีเนาะนี่มันเลยจะข้าหูก็เทียไปมันเลยต้องข้าก็รู้จะนักขนอเทียย่อยเขาที่อีชาเนี่ยจียอขันจังรวยแต่เขาเดินก็ได้ตื่นเชนเด้อแล้วยอดเดียเขาที่อ๋อเดินเนี่ยจีหูตัวเราไปย่อไปตื่นสต้องย่อไปอีไอ้ก็หูตัวเจียหูตัวnông là lụt tư là tàu rồi giờ thì chỉ cho xe đấy chỉ mua cái nhà xe ấy sao hút tua phóng nó là hút tua rồi bé tàu thì này này. Thank you so much, Malik. You know, you're an awesome person working in the city, doing so much stuff for all of us, and for coming on Hmong Radio and talking and sharing information with our listener on air. Greatly appreciate your time. Thank you so much for coming in. Thank you, Naomi, for also coming in. Thank you so much. Have a wonderful day. What Chodo Amir here, Naomi go and Nato show with you. Patient a shot, you play a bit of a Thank you, Michael. nhớ rằng cho nhiệt chỉ cái tiếng trà cho nhau tàu vào tàu chế và bây giờ các sinh chỉ số hội chuột và tại pin nhiều sinh thành đến cho Amir Malik nhớ trong tàu lúc trong Minneapolis civil rights lưu chạy của họ lưu sinh thành cho minimum wage là kế cho trả chạy nhớ lúc trong Minneapolis và như là một chữ có số lượng số tụ chọn tiền năng tụ họ lưu chủ thể cho
tụ lệ là tụ năm bên đời liệp thì chưa để cầu trí đó là cho chạy thì cái chủ thể tụ này mà cầu trí đó là có thể cho cái challenge đời còn đây giống như một way bây giờ có sĩ thả tăng rồi giờ mua ý cho lụt chặt tờ rồi mua ý cho lụt chặt tờ trâu nhiệt gì cái tên trả là tao lúc trong Minneapolis họ thì ý hay cho tụ cái mua COVID của chúa nó này tại nó này trong đi trả lời chỉ là lúc Thursday lúc trâu đi thì on là gì cho bé phần của gì cho bé point ý phần của cho nên của chỉ sống khi mà nông trong sẽ chặt chỉ sống để nhau lúc trong Minneapolis tàu sát chua giả sử xuôi ý công là nè khi lên đó này họ tàn cho bé luôn sáng Minnesota là chỉ là cho chỉ point ý phần của là percent thì nhau lúc trong Minneapolis cho nên sát chua trong trả lại khi lên đó cho nhiều cho chỉ sẽ đâu chỉ ta lên đó hay cho nên của sát chua cho cái hải năng là gì bây giờ nên của Asian Pacific Islander của nhau lúc trong Minneapolis nhớ đó thật sự nhớ đó họ bên lúc sáng Minnesota là bây giờ sát chua tàu chấp là bây giờ bóng đầu gì cho gì point chua percent cho nên mấy giờ sát cho bé point blow percent cho nên đâu giờ sát cho ý point sun percent là giờ sát cho ý percent cho đủ giờ sát cho point ý percent họ cho American India là cho nên khá giờ cho all point blow percent nhưng mà thường tao thì ý cho nên ý hải ý cho cái hải nên bé hải nên từ đa bé cho nên sát chuồn tàu chấp lại có họ lúc trong Minneapolis chỉ cho blow point ý percent cho nên của nếu một chỉ sống một cầu ý sống à nếu từ tàu sát chuồn ý công chuồn là cho vaccine là đó là thay công chuồn là cho vaccine cho chỉ sống một cầu ý sống hiện là để cho nhiều gì có sự đầu chỉ kiến nó cái trong thiết có sự nhân trong thì có món nó như phương chỉnh nhau lên đầu vậy nên cho tàu sát chuồn là này chúng tàu một sát chuồn này nên chúng tàu một sát chuồn thì là 3 tuần này thì cái một hôm mò là thì chúng một cái kỳ mò là thì chỉ một lần tàu để về và bỏ ra ta đâu giờ lên đó tu trong Minneapolis vì biết bỏ tao tiền nên và tu cam mò nó thì mình chỉ là bên luôn trong Minneapolis là luôn trong Minneapolis lúc trâu thì ý là trong người là giờ tu chuyển trong là thế là tao xin là giờ thì tao cho ít cho dài hay cho emergency regulation là mua chế tàu chỉ tha hay thì cái long luôn khoản bỏ khoản giao khoản chữ có thể là muốn gà tàu tết kỳ châu nó chúa họ lừa bỏ là tết ta la yếu khoản bỏ là tết họ châu nó chữ lúc xưa một cái món nó lon đảo nè thì xí thì con gà rồi chỉ cần đảo là nó chỉ còn lúc long khoản giao khoản chữ nó như yên chỉnh yếu chủ mua cái chủ long nè họ nói giờ ít kho cho chế tàu và lúc sáng Minnesota cho kế là một cái thái độ cái món của safe learning plan họ nói chỉnh mua nhỏ nữa này khi đến cái này cho nhiều chỉ nhiều mua nhỏ cái tan thọ và xong đó họ lưu share gần đó gần đó cho nên cho nhiều chỉ cái nên trong trong thì họ long luôn trên mua nó theo và long cái họ cho cái họ chữ nó nhiều họ là một cái thái bế trọng nhiều chỉ cái tên trả chế bế trong một xử lý cho nên là ý dạng của mình nên có sự chỉ cho kỳ mò nữa khi đến cái này cho và nhiều chỉ chúng ta lên đó khi đó này cho nhiều chỉ để tu chữ sáng là tu governor nếu họ peacetime emergency for COVID của chỗ là tất cả mọi COVID của chỗ là người ta được chỉnh mua nhỏ nữa này khi đó thì hay tiền lấy chỉnh mua nhỏ cho nên của người cho nhị lúc xưa mua tất cả mọi nó giờ thì tất cả mọi nó chỉnh nhỏ là gì lúc xưa và giờ chủ cả mua họ maintain là tổ tiên họ peacetime emergency nó như mua là một cái thái cho biết sinh sản có cho chú chế và sau chế cho biết sinh nhỏ và cho nhẹ vì thì là bông hồ lùi lòng để tụi cá mò COVID của chỗ nó có chỉ cho trong giờ tới là lúc vào chế cả là tàu nhỏ để tàu nó chú bằng ban chế thiên lợi hay ban chế kia là một thể lý vang thì chuyện gì thiên là họ nói chuyện nhỏ giờ thì nên cho đó giờ sao tàu kia ba hay cho hả thì có thể tàu cái lúc vào chế vì có bông hồ lùi lúc sau một cái mắc COVID của chỗ nó nè thằng này hùng một đầu PEE nè PEE là do báo sĩ computer một đầu số của chỗ nó chỉ một sai khó hữu và rent help mn.gov RENTHELPMN.org còn đây có cái ba hay là cái nhất đó Hennepin County có hữu tụ sát tông châu ER Basin or PE châu sườn là tao
họ dùng gì shop lại cái nhóm Minneapolis thì hụt tụ PEE nó là theo li ba tàu rồi mua tàu cho cái tiền này muốn chơi cái ba này nhau từ ổn theo có chuyện này bỏ qualify là thì bỏ mua phần chuột là muốn giải tàu cái ba khi lên tàu này cho ổn nhiều hoặc gì họ tranh tranh shop lại chơi cho tiền này cho ổn nhiều gì theo cái种cái tiền này trả sẽ được nhau trong Minneapolis sẽ được nhau có chỉ số một tụ cam món là tỷ thái tụ cam món là chỉ số một kỳ cái bây giờ tàu long很久很久弄了很久的弄了很久的，我们很久的很久，这是当领导我目的和条件那了，都就是这是大，好正出来看到，看到要木查工出来了呢，查工出的一大的二的大了呢就，咁嘛木查工出啊，我 booster 莫工一 booster 莫工二的是了，你叫咪都咪用啊，至少就你木查到叫 vaccine 好了呢。khi lên đó này cho nên ông chỉ cái sự là chỉ sau thì ít thì những người trai thì chẳng chịu xa công chúa vaccine là bị thái độ cảm covid của chúng nó vậy họ mua một gì lâu họ mua nhiều bao nhiêuตัวlà họ nó nhiều ít họ và sự là xa chỉ trong chỉ mua cho rong lên đó tem ba cho nên chỉ số gì cho nên một xa chua tem mà tôi mới cho cảm mò đó mình khen là cho nên đau hoa thì ít cho medical condition là cái tôi mới cho cảm mò chỉ rong được cái lúc gì cái một xa công chúa rồi thì thế là qua đó dùng nhiều xe theo họ mua món gì là cụ mua cái này thì cho và cái dùng một cái một xa chua này chỉ chua cái chỉ số mua cái nhà cảm mò lo chạy những công chúa là chỉ học但是从中间来讲到的，因参加工作呢，没有比太多个人很我去的感冒。khi lên đó nên giàu nhiều gì. Trên đấy tận đây nó tiêu cho lu Independence Day là giờ tiền lu xa li tỷ bao giờ bên lúc chờ nó thầu ít xe xa bớt xa cho trong này của mua tàu lu tới chờ là một tới chờ thay dân là chỉ cho chua xong July 4 là giờ xa li bao là lu tỷ bao là chỉ lấy ta đó thông thường bị cái tên nó bây giờ là một còn cho lỡ cho fireworks nè bây mình cả hồ fireworks thì chỉ cho trong fire mê của tua ấy rõ ràng theo nó chủ yếu tua thì trong fire nó sẽ là sai cho hay thì lúc tí chờ nó tàu lòng mua cái thay giang là chỉ do thì thòng tới ấy có bỏ cho nên lỡ cho trong fire nó lỡ chỉ thức dài để quay đổi khỏi nhiều thì trong năng thì dụ một tấm bằng chỉ nè tàu hủ cho ý trong tôi chẳng xử kia thì nhớ họ từ kia thì gọi là tôi qua thì chuối thì trái gì ít tiền là họ chỉ là sửa xì chết lâu chứ cũng vào cũng chỉ thiên này nên cho nhiều gì cho nhau tao vào chế cho nhau tao họ lử cho tao tao trả chế là do cái nhóc tức là cái lìa thì cái nhóc luôn trong Minneapolis thì nó có tao nó sao thằng chùa WIXK ý chí cho xuân làm được của Michael Yan sở chế luôn trong Minneapolis có program là do kỹ sĩ thảo số với chùa của luôn trong Minneapolis cho thì là bắt đầu lúc sao thằng chùa WIXK ý chí cho xuân nhau tao luôn trong Singaporeวันนี้เจ้าเนี่ยจีเนจังเราหมุนลงสวัสดิ์วันศิษย์ที่ลุชาตาคุณลุงเดหัวไมค์ก็ยังสัญญาว่าเขาหลุดยาลุงตรงนี้เนี่ยเขาลุส่งการอะไรลุงเจ้าว่าเขาหลุดหัว neighborhood community relations department ผู้ตัวสตองแต่ด้วยเจ้าอีออไปอชาออีไปส่งเจ้าอีออไปอชาออีไปส่งยามวนนู่นนั่นชีเกี่ยวกับสิ่งนั้นก็เขาหูอีปัจจัยยาลุงตรงนี้เนี่ยเอกก็เขาจีบป้อนเชื่อเกี่ยวกับจีบล้วนกี่จีบป้อนลุมิกาผู้ตัวกูนะกูมาโมกัดทอมรถสกีปายาลุงตรงนี้เนี่ยก็miền châu nhiều gì sẽ được thọ gần chỉ kiến nó khá rộng lúc nào cũng chỉ nên rộng lên nó xứ sẽ chán tu đầu rộng ấy có sẽ đầu chỉ kiến nó khá rộng có biết trong bóng sẽ đầu chỉ bu mò chỉ bu mò cái xin chỉ của người nhiều là rộng nhà rộng này số lượng số tu một trăm